Xin chào nha. Xin giới thiệu các bạn là đây là cái côn nhị khúc bằng giấy. Đây mình dùng băng dính đệt cuốn lại được hình dáng như thế này. Côn nhị khúc này tập không lo chấn thương. Đấy, như các bạn đã thấy trên phim thì khi nhắc đến côn nhị khúc thì người ta thường nghĩ đến Lý Tiểu Long. Lý Tiểu Long ấy thì ông thường đưa côn nhị khúc lên phim của mình, nhưng giờ ông đã mất rồi. Ok, và giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn chế tạo côn nhị khúc bằng, đó là bằng giấy bề. Các bạn cùng theo dõi nha. Nhưng trước khi xem mình hướng dẫn cách thì các bạn nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình ở góc bên trái màn hình giấy. Ok. Vâng, và để bắt đầu làm cái côn nhị khúc này, chúng ta chuẩn bị hai miếng bìa thật là dày, hoặc không dày thì mình xếp nhiều lớp với nhau nhé. Và một sợi dây dài thế này, một sợi dây chuẩn bị làm dây cột này. Chúng ta cột thắt rút hai cái đầu lại, thắt rút cái đầu dây lại. Thắt rút thế này để nó mặc đấy. Rồi, như này. Mình để thế này, để đầu thở đá thế này cho nó mặc vào đây. Sau đó theo cuốn lại. Đấy, cuốn chúng ta cuốn thật khít, thì nó mới chắc được. Đây này, chúng ta cuốn khít, cột đầu này thắt rút lại, khi mình kéo lên nó sẽ mắc ở đây. Đấy, thấy chưa, cuốn thật kỹ nha. Rồi sau đó dùng băng keo mình dính lại, dính hai đầu lại và cuốn hết. Để dính hai đầu lại đã. Đấy, sau đây chúng ta sẽ cuốn hết để nó giữ cho chặt, tạo thành cái côn. Đây rồi.
Đấy, sau đó mình bịt đầu rồi ạ. Tiếp theo đầu còn lại chúng ta cũng làm như thế, cũng có thắt rút lại. Và tiếp theo với cái còn lại chúng ta cũng làm như vậy, cuốn lại thật chặt. Rồi chúng ta còn cuốn lại như cái kia. Rồi, xong này. Con này rất nhỏ nhẹ và sẽ sử dụng. Ok, như chúng ta cùng ra múa thử nha.